Vào năm 2025, con tay nhiệt sò lạnh mà mình đánh giá có phần B/B thuộc dạng là cao nhất năm, đó chính là con TH12 Pro AI. Và ở trong cái năm 2025 đó thì cái tỷ lệ sử dụng con TH12 Pro AI của mình gần như là 100%, đặc biệt là trong những video test game điện thoại. Năm nay 2026 thì có một con cũng đến từ nhà TH và nó đã làm tốt hơn được khá nhiều thứ ở trên con TH12. Không ai khác chính là con TH28 Pro. Hiện tại đã là qua tháng 8 năm 2026 và mình tin chắc cái con này nó vẫn sẽ là top 1. Mình nghĩ sẽ rất khó có một cái con nào đó có phần B/B cao hơn con TH28 này. Và sau một khoảng thời gian rất dài sử dụng con TH28 này, thật ra thì mình sử dụng nhiều nhất là phiên bản V2 nha. Ở trong video này thì mình sẽ đánh giá chi tiết em nó cũng như là đánh giá luôn cái phiên bản TH28 V3 để cho các bạn có thể tham khảo. Nếu mà các bạn đang tìm kiếm một con tay nhiệt sò lạnh trong năm 2026 này thì đừng bỏ qua con TH28 Pro này và cũng đừng bỏ qua cái video này của mình. Về cái phần mức giá của con TH28 Pro phiên bản V3 này thì mình thấy nó cũng sẽ không có sự khác biệt gì so với phiên bản V2 cả. Nhưng mà các bạn muốn có một cái mức giá tốt thì bạn phải biết săn sale cơ bản. Mình chỉ nói là săn sale cơ bản thôi chứ các bạn cũng không cần phải săn kèo quỹ giống như mình. Mình đã từng săn được con TH28 Pro phiên bản V3 này với mức giá chỉ khoảng tầm 200 mấy mà thôi. Mà đó là kèo quỹ và không phải lúc nào cũng có. Còn đây săn sale cơ bản vào một cái mức giá mà mình thấy nó hay nằm nhất, đó là khoảng tầm 450k, lanh quanh ở cái khoảng tầm đó. Hiện tại thì thật ra là cái mức giá nó sẽ không có ngon và nó sẽ hơi bị cao. Mình mượn được con này nhưng mình không khuyên các bạn mua với mức giá là hơn 600k. Tại vì cái việc săn sale nó rất là dễ mọi người à. Các bạn chỉ cần đợi những ngày trong tháng là các bạn có thể lượm được cái con này với mức giá là khoảng tầm dưới 500k rất là dễ dàng. Voucher hiện tại mà mình đang có thể áp dụng được là một cái voucher cực kỳ tệ của năm 2026 này. Nó chỉ loanh quanh ở mức là khoảng tầm 17%. Nên là vì thế cái mức giá con TH28 Pro phiên bản V3 này thì nó sẽ hơi bị cao. Voucher của shop hiện tại thì cũng không có luôn. Tại vì mình đang không quay ngay cái ngày sale ấy. Đang là 23 giờ 07 phút này mọi người. Mấy cái ngày sale thì mình không thể nào mà quay ngay cái thời gian đó được, tại vì mình còn phải đi săn sale. Ở đây ấy, thì mình muốn khuyên mọi người một cái điều thật lòng, đó là nếu mà muốn lựa chọn con này thì cái mức giá mà các bạn tối thiểu cần phải đạt được đó là dưới 500k nha. Còn nếu mà trên 500k thì các bạn nên đợi những cái kèo cũng như là các bạn học thêm cái cách săn sale. Mình thì mình cũng có một cái nhóm ở trên nền tảng Facebook và mình cũng có chia sẻ kèo cho các bạn khá là thường xuyên ấy. Các bạn có thể tham gia vào cái nhóm này hoặc là các bạn có thể tham gia vào cái nhóm Telegram. Mình có hay gửi những cái kèo săn sale mấy con tay nhiệt sò lạnh cũng như là mấy con điện thoại. Lỡ mà có bị quên thì có mình gửi một cái tin nhắn các bạn cũng sẽ nhớ ra. Ok, bây giờ chúng ta cùng nhau đi tiến hành đánh giá về con TH28 Pro phiên bản V3 này cũng như là đánh giá siêu chi tiết luôn. Nói về phần hộp phụ kiện thì thực ra là mình thấy nó cũng sẽ không có sự khác biệt gì cả. Phiên bản V2, V3 hay là V1 gì đó thì mình thấy nó cũng như nhau hết trơn à. Cuốn sách hướng dẫn sử dụng của em nó thì cũng cơ bản mà thôi. Thật ra thì không cần đọc cũng được nếu mà các bạn đã xem video này của mình. Thứ giá trị của con TH28 này đó chính là cái phần cặp ngàm. Nó được làm rất là tốt mọi người à. Và nó cũng sẽ có làm theo một cái kiểu mới. Mình sẽ phân tích rõ hơn ở phần thiết kế của con TH28 Pro phiên bản V3 này. Tạm thời thì chúng ta chỉ cần điểm danh mà thôi. Một cái cổng cáp C2C có phần build quality thuộc dạng là cực đỉnh của những con tay nhiệt sò lạnh. Nếu mà đếm những phần model thì mình nghĩ là khoảng tầm 5-6 model là được trang bị thôi. Dù là mình đã review qua mấy trăm con tay nhiệt sò lạnh rồi đó. TH28 Pro phiên bản V3 và chúng ta sẽ có đi kèm theo một cái miếng dán kim loại. Đây là một cái miếng dán kim loại mà mình thấy không phù hợp lắm với con TH28 này, khi mà nó sẽ không có quá fit với cái phần mặt tiếp xúc của con TH28. Các bạn có thể nhìn thấy là nó sẽ bị thiếu nha, và sẽ có một số phần ở trên bề mặt tiếp xúc của con TH28 nó không được phủ. Nếu mà các bạn định sử dụng miếng dán kim loại thì mình khuyên là các bạn bỏ ra khoảng tầm 50k mua một cái miếng dán tròn khoảng tầm 6cm đường kính bình thường để thay thế cho cái miếng này nhé. Và các bạn hãy thử nhìn đi, cho dù là 600k giá gốc của nó luôn thì nó cũng đã làm tốt hơn những con tay nhiệt sò lạnh thuộc như là cao cấp, giống như là con Blazac Max Cooler 6 Pro phiên bản đặc biệt này, khi mà nó sẽ có rất là đầy đủ phụ kiện và nó sẽ có sẵn mọi cặp ngàm đi kèm bên trong. Mấy con mà cao tiền ấy, giống như là Red Magic hay là Light DZ, nó sẽ bán riêng và mỗi cái phần ngàm kẹp đó thì nó sẽ bán hơn 100k, đã tính việc các bạn add voucher vào. Nhìn chung thì mình thấy đây sẽ là một cái phần ưu điểm chung của mấy hãng khác. Ba cái hãng lớn, thường là keo lắm. Ngoài ra thì có con Viva X30, thằng đó là thằng ngoại lệ, không phải là tay nhiệt sò lạnh cao cấp nhưng mà nó cũng keo á. Build quality cũng là về mặt thiết kế của em nó. Thật ra thì nếu mà các bạn xét giống như cái mức giá mà mình đã có thể bắt đáy được, với mức giá là dưới 300k thì TH28 sẽ có một cái phần build quality thuộc dạng là cực phẩm. Nhưng nếu mà chúng ta xét khoảng tầm 500k đổ về là cái mức giá mà thường chúng ta săn sale được thì nó sẽ nằm ở mức trung bình khá. Nếu mà các bạn so sánh với những con tay nhiệt sò lạnh cao cấp thì nó sẽ chưa thể nào bằng được. Về mấy cái phần liên quan tới nhựa này hay là mấy cái phần liên quan tới lực hút từ tính ấy, một xíu nữa mình sẽ nói rõ hơn. Mà các bạn cũng đừng lo lắng về mấy cái phần vặt vãnh này. Chỉ cần các bạn là một người sử dụng bình thường, không có quăng quật, không có dục, không có chọi thì nó sẽ vẫn rất là bền.
yên tâm về mấy khoản này đi. Và mình cũng đã có làm rớt con TH28 Pro phiên bản V2 này khá là nhiều lần, nhưng mà nhìn chung là nó chỉ có xước xác mà thôi, chứ nó sẽ không có bể mẻ gì cả. Việc mà va đập làm hư một con tản nhiệt lạnh thì mình thấy nó cũng tương đối là khó đấy. Một phần ưu điểm rất lớn ở trên con TH28 Pro này mà rất nhiều sản phẩm tản nhiệt lạnh khác nó sẽ không có, đó chính là có thể mở cái phần tớp bên trên ra, cực kỳ là dễ dàng vệ sinh ở trên em này luôn. Đây cũng chính là cái chỗ mà nó sẽ khác biệt so với con TH28 Pro phiên bản V2. Đó là cái chỗ ngàm ấy mọi người, nó làm đều đều nhau à. Thật sự là hai con này nó không có khác gì ngoài cái chỗ này cả. Đây các bạn có thể quan sát rõ hơn ở bên trong nè, ngay chỗ này nó khác biệt có một tí à, không có thấy sự khác biệt gì bên trong hết trơn. Và ở phần tính năng này kia thì nó cũng y chang như vậy à. Nhưng mà có một cái điều nha, mình thấy là cái phần trọng lượng nó sẽ hơi khác nhau một tí xíu. Ở đây thì để mình cân cho các bạn tham khảo nè. Đây là phiên bản V3, nó sẽ khoảng tầm 97g. Đây là phiên bản V2, nó sẽ khoảng tầm 100g. Hai phiên bản V này thì nó sẽ có chênh lệch khoảng tầm 3g ấy. Mà không biết là 3g này do cái phần nào mà nó lại lòi ra. Nhưng mà chủ yếu là nó sẽ khác ngay cái chỗ lắp đặt cái phần tớp mà thôi. Nhiệt độ thì cũng sẽ không có sự khác biệt luôn, con sò thì cũng y chang như vậy luôn. Tổng full combo của TH28 Pro phiên bản V3 thì nó sẽ khoảng tầm 119g. Nặng thì nó sẽ có hai phần liên quan, một là phần hiệu năng, hai là về phần build quality. Các bạn sẽ không bao giờ tìm được một con có phần trọng lượng cực nhẹ, khoảng tầm 50-60g mà nó sẽ có một cái phần hiệu năng mạnh được bằng con TH28 này. Mình tin là khoảng tầm 10 năm sau thì cũng sẽ không có trường hợp như vậy đâu. Để mình sẽ cố gắng giữ con này rồi 10 năm sau mình sẽ so sánh để cho các bạn tham khảo nha. Và từ nãy tới giờ thì chúng ta chỉ vừa đi qua xong cái phần tớp mà thôi. Đến phần cạnh bên hông thì bạn sẽ thấy được một cái ưu điểm, đó chính là sẽ có chặn gió. Thì gần như là trong tầm tiền này con nào nó cũng sẽ có chặn gió rồi. Không có chặn gió thì cũng sẽ có cái cơ chế hút gió ngược. Để khi mà các bạn sử dụng thì gần như không có trường hợp nào mà cái phần hơi nóng nó sẽ phả vào tay chúng ta. Ví dụ là mình cầm con iPhone 17 Pro này mình chơi game và mình sử dụng con TH28. Mình đặt nó như vậy, khi mà mình cầm ngang thì đâu có bao giờ mà nó sẽ phả hơi nóng được vào tay của mình. Nó chỉ phả cái hướng này và cái hướng này mà thôi. Nó chưa có quá hay bằng cái cơ chế hút gió ngược. Mà nhìn chung như vậy đã rất là ok rồi, không có điểm gì đáng chê cả. Phần cổng cấp nguồn là Type-C của con TH28 Pro thì các bạn có thể quan sát ở đây. Mình thấy là trên 200k thôi là cổng cấp nguồn là Type-C đã hoàn thiện được tốt hơn ngày xưa rất là nhiều. Mấy con ngày xưa thì khoảng tầm 200-300k nó vẫn còn lỏ lỏ về cổng C này, nó bị lỏng lẻo này kia. Nhưng mà qua năm 2024 trở về tới bây giờ, vụ đó mình thấy không còn nữa. Mặt tiếp xúc của TH28 Pro thì vừa là một cái phần điểm cộng và vừa sẽ là một cái phần điểm trừ khi mà nó không còn giữ lại được giống như là con TH12 năm 2025 đã chuyển sang mặt tiếp xúc bằng kim loại rồi. Mình đã có nói rất nhiều lần ở trong những video mà mình đánh giá về con này hay là đem đi so sánh, thì mình vẫn thích ở trên con TH12 phiên bản trước V5 hơn. Nó dùng một cái lớp silicon nó phủ lên nữa. Ở đây thì mình chỉ đánh giá mặc định mà thôi, còn nếu mà các bạn liên quan tới vụ độ chế này kia thì nói chi nữa đúng không? Và cũng sẽ liên quan tới phần mặt tiếp xúc này mà con TH28 nó vẫn chưa đủ trình để so sánh với mấy con tay sờ lạnh. Đó chính là cái vụ lực hút từ tính khi mà nó chỉ được nằm ở mức khoảng tầm 7 điểm. Còn với con Max Cooler 6 Pro này thì nó sẽ lên được khoảng tầm 10 điểm. Lực hút từ tính của con Max Cooler 6 Pro này thuộc dạng là top, ít nhất khoảng tầm top 1, top 2. Nó thật sự là rất chắc mọi người à. Ở đây ấy, thì thua là chỉ thua với mấy con tay sờ lạnh cao cấp như vậy mà thôi, chứ không có nghĩa là con TH28 nó sẽ yếu. Bây giờ thì ví dụ thực tế đi, mình sẽ dùng với một cái ốp lưng luôn chứ mình không dùng với Max. Thông thường là trong những cái tựa game mà chúng ta hoạt động nhiều nhất chắc có lẽ là mấy cái tựa game bắn súng mà chúng ta hay dùng Gigo đúng không? Và bây giờ thì mình sẽ lắc như vậy. Các bạn có thấy nó ghê gớm không? Trừ khi chúng ta giục luôn ấy thì may ra nó mới văng ra được. Mà nếu mà có cái trường hợp đó các bạn muốn nó tốt hơn nữa thì đây chính là cái thứ mà sẽ cứu cánh cho những cái trường hợp đó. Không có ốp lưng MagSafe, không phải là iPhone và cũng không thích dán miếng dán kim loại. Cặp ngàm thì nó sẽ lo cái vấn đề này. Với cái cặp ngàm này thì nó vừa có ưu điểm và vừa có nhược điểm. Một cái thiết kế rất là hay mà lâu lắm rồi chúng ta mới thấy được. Đó chính là cái thiết kế dạng ngàm kẹp chữ L. Trong một vài trường hợp với một vài cái phần bề dày của điện thoại thì nó sẽ giúp các bạn có thể né được cái phần phím cứng nha. Nhưng thật sự thì nó sẽ khá là khó mọi người à. Tại vì đâu thể nào mà control được hết tất cả cái phần bề dày của mấy con điện thoại. Ngàm nào thì vẫn sẽ như ngàm nấy, vẫn sẽ có tỷ lệ bị kẹt, không với con này thì cũng sẽ là con kia. Mà cái vấn đề liên quan tới con TH28 này về cặp ngàm ấy, khi mà nó làm cái kiểu này thì một số điện thoại nha, dày một tí xíu là nó sẽ không có kẹp full hết được. Và trong cái trường hợp đó thì mình nghĩ là các bạn nên đổi qua sử dụng lực hút từ tính, hoặc là các bạn gọt bớt cái phần cặp ngàm này. Các bạn thấy không? Cái con Redmi Magic 11e của mình thì nó gần không sử dụng được rồi nè. Một cái phần ưu điểm cũng thuộc dạng là siêu bự ở trên TH28 Pro, đó chính là có mỗi con ốc 1/4. Cái con ốc này thì sẽ dành cho những bạn nào mà làm content creator, nhưng lời khuyên thật của mình ấy chỉ nên quay ở góc tỉnh giống như mình mà thôi. Ví dụ ở đây thì mình đang có một cái tripod này, và với mấy cái tripod thì ốc 1/4 gần như là cái con nào cũng sử dụng, hoặc là các bạn có thể dùng cái đầu chuyển đổi. Mình thừa biết là cái cặp ngàm của TH28 đã thuộc dạng là rất chắc rồi, mà cho dù có chắc như thế nào đi chăng nữa thì nếu mà các bạn vận động mạnh quá nó vẫn sẽ có tỷ lệ bị văng ra. Tại vì khi mà chúng ta giữ như vậy này
là chính cái con sò nó phải chịu cái phần trọng lượng của con điện thoại. Mà để mô tả thực tế đấy, đó là khi mà các bạn sử dụng thì nó sẽ ngược với trường hợp đầu tiên. Trường hợp đầu tiên là mình cầm mình test Gigo cho các bạn xem, đúng không? Là con tay nhì sờ lạnh nó đâu có chịu cái phần trọng lượng của con điện thoại. Nhưng mà với cái trường hợp này thì nó đã bắt đầu ngược lại rồi. Cái con tay nhì sờ lạnh nó phải chịu cái phần trọng lượng của con điện thoại. Cái lúc này thì cái phần cặp ngàm nó sẽ có thể bị văng ra nha. Dù là các bạn nhìn này, nó đã rất là chắc rồi, đúng không? Nói đi đâu xa, Bladshark Mad Cooler 5 Pro được xem là con tay nhì sờ lạnh có cặp ngàm làm cứng chắc nhất, mà mình cũng vẫn sẽ bị cái trường hợp này, nên là TH28 thì chắc chắn nó vẫn sẽ bị. Để sử dụng trong cái trường hợp vận động thì mình khuyên là các bạn nên chuyển sang mấy con như là Bladshark Livestream Cooler này, hoặc là con Bladshark Phone Cooler 4 Pro ấy. Quay góc tịnh thì hãy tận dụng cái kiểu ốc 1/4 này nhé. Cũng liên quan tới phần cặp ngàm này, đó chính là cái cách tháo lắp. Cái cách lắp thì mình không nói, nó sẽ rất là dễ, nhưng mà cái cách tháo thì mình và rất nhiều bạn cũng đã có chia sẻ và feedback lại rồi. Cái kiểu lắp này thì về lâu về dài chắc có lẽ nó sẽ không có êm lắm, khi mà chúng ta sẽ phải gỡ theo kiểu này. Lâu ngày vài tháng thì có thể là cái phần cặp ngàm ngay chỗ hai cái ngạnh phía trên nó có thể bị mòn và nó sẽ không còn giữ chắc chắn như là những ngày ban đầu nữa. Các bạn nhìn này, nó sẽ có một cái phần móc bên dưới và hai phần bên trên nó sẽ giữ ngay hai cái ngạnh ấy. Mình thấy là không có kiểu nào tháo ra mà tránh cái lực như vậy đâu. Đây sẽ là một phần mà mình nghĩ điểm trừ ở trên con TH28 này. Nhưng chắc có lẽ nó sẽ không phải quá là lớn, tại vì mình đã cầm con này 3-4 tháng trời, gỡ ra lắp vào rất là nhiều mà nó vẫn còn ok la như này. Một điểm trừ nhỏ sẽ xứng đáng trong cái trường hợp này. Đến với phần nguồn và tính năng của con TH28 Pro phiên bản V2, V3 hay là V1 thì nó cũng giống như nhau mà thôi. Ở đây thì mình đang dùng cái cổng cáp đi kèm bên trong phần hộp và mình đang kết hợp với củ Cúc Test 65W mọi người nha. Mình sẽ cho mọi người xem về phần V và phần A trước, rồi mình sẽ phân tích về mấy củ sạc này sau. Chúng ta sẽ nói ở chế độ mà lúc vừa khởi động lên thì nó sẽ nằm, đó chính là cái chế độ L3. Công suất lúc này thì mình thấy là nó sẽ loanh quanh ở mức là khoảng tầm 3x. Ở trên màn hình của con TH28 Pro này thì nó cũng sẽ có hiển thị. Ban đầu thì nó sẽ lên hơi cao xíu rồi nó sẽ ổn định lại. Hiện tại thì nó đang loanh quanh ở mức khoảng tầm 33 tới 34W. Và cái phần V cũng là cái phần A thì các bạn có thể tham khảo đây. Nguồn mà TH28 Pro sẽ lấy đó chính là 15V nha. Và cái phần A của nó thì nó sẽ loanh quanh ở mức là khoảng tầm 2x, tùy vào chế độ mà các bạn sử dụng. Nếu mà các bạn giảm xuống thì phần A nó cũng sẽ giảm xuống như vậy. Chế độ mạnh nhất của em nó chính là 100% tốc độ quạt. Khi mà dùng ở cái chế độ này thì phần tiếng quạt nó sẽ đẩy lên được rất là mạnh và nó sẽ tăng cái phần công suất cũng là phần sức mạnh lên. Nhưng mà thực ra thì nó cũng sẽ không phải quá là nhiều mọi người à. 100 rồi nhá, và nó sẽ lấy khoảng tầm 36W như thế này. Một xíu thì nó cũng sẽ có giảm xuống một tí ấy, khoảng tầm 35W là nhiều. Khi này thì phần tiếng ồn của nó cũng sẽ có tăng cao lên, nhưng mà cái này các bạn có quyền control nha. Tại vì em nó sẽ có L3 này, L2, L1, AI, và khi mà các bạn nhấn giữ để tăng lên thì các bạn có thể dừng lại ở cái móc thấp. Ví dụ là mình dừng lại ở mức là khoảng tầm 8% công lực quạt mà thôi, thì cái phần tiếng quạt nó sẽ không phải quá là ồn. Mọi người không thể nào mà đòi hỏi được một con tay nhì sờ lạnh Full 6cm đường kính như vậy, có hiệu năng cực kỳ khủng giống như con này, mà phần tiếng quạt lại bé tí được, không có chuyện đó đâu. Bladshark hay là Red Magic thì muốn mạnh cái phần tốc độ quạt cũng phải đẩy lên, chứ mà để tốc độ quạt thấp mà cái phần công suất sò vẫn để cao thì rất có thể là cái con sò nó sẽ bị đột tử, do là cái phần quạt nó không tản nhiệt cho lá kim loại kịp thời. Và ở đây thì mình cũng chứng minh cho bạn thấy được một điều, đó là cái cổng cáp đi kèm của con TH28 Pro phiên bản V2, V1, V3 gì thì nó cũng sẽ có thể sử dụng được full công suất, max công suất dành cho em nó. Nếu mà các bạn muốn tìm kiếm một cổng cáp giá rẻ nhưng mà ok la dành cho con TH28 này hay là những cái sản phẩm khác, túm lại là cần C2C thì có thể tham khảo thử cái cổng cáp Esager mà mình hay dùng. Cả năm nay luôn thì mình đều dùng cái cổng cáp này. Có theo dõi kênh của mình thì rất là quen thuộc với cái bản mặt này rồi. Mình dùng tới mức mà cái cổng cáp màu trắng nó đang bắt đầu ngã vàng luôn rồi, và không biết đã phải giặt nó bao nhiêu lần rồi đó. Cái cổng cáp này thì với mình nó sẽ có một vài ưu điểm. Mình sẽ sale được là khoảng tầm 63.000 nha. Build quality thì vẫn thuộc dạng là rất tốt. Giả dụ nhưng mà nó có bị hư thì mình sẽ dùng để cột đồ, siêu chắc luôn. Ưu điểm thứ hai đó chính là về phần chiều dài. Mình mua cái cổng này là khoảng tầm 2m. Với mình thì mình sẽ cần cái chiều dài này. Và cái ưu điểm thứ ba chính là cái USB tester tích hợp luôn. Chính xác thì nó sẽ có một cái phần màn hình để hiển thị về phần công suất ấy, và nó cũng sẽ khá là chuẩn mọi người à. Mình sẽ đẩy nó lên chế độ L3 để cho các bạn xem về phần công suất nha. Nó chỉ hiển thị được một cái đơn vị mà thôi, chứ nó sẽ không có cái phẩy phía sau. Nè anh em thấy không? Gần như là chính xác với những phần công suất khoảng tầm 3x như vậy với cái USB tester. Sau đây thì chúng ta hãy cùng nhau nói về củ sạc. Sẽ có hai trường hợp, một là các bạn sử dụng ở cái nguồn là khoảng tầm 3x, nó nằm ở chế độ L3 hoặc là khoảng tầm 70, 80 hoặc là 100% công lực quạt. Túm gọn lại là những cái trường hợp mà các bạn sử dụng cái nguồn trên 30W ấy, thì nên ưu tiên cái củ sạc mà mình đã kiểm chứng rồi. Đó chính là cái củ sạc Cooktest 65W này. Nó có thể gánh được cái con TH28 Pro này rất là tốt. Thật ra thì hai cái củ mà mình đang để trên bàn này nó cũng sẽ có thể gánh được. Nhưng mà có một cái lý do, không phải là vì cái phần build quality của nó không tốt,
Cũng không phải là vì không đủ nguồn gì cả, mà là do cái phần kích thước của nó sẽ hơi bé. Nó sẽ tỷ lệ thuận với cái khả năng tản nhiệt của em nói. Và nếu mà các bạn sử dụng khoảng tầm 3, 4, 5, 6, 7, 8 tiếng đồng hồ thì sẽ có tỷ lệ nó bị bóp hiệu năng do là cái phần nhiệt độ. Nhiệt độ thì còn ảnh hưởng bởi cái phần nhiệt độ môi trường đó mọi người nha. Nếu mà các bạn sử dụng trong những điều kiện mát mẻ thì có thể là nó sẽ lâu, còn những cái điều kiện mà nắng nóng này kia thì nó sẽ rất là nhanh. Cái sản phẩm nào cũng như vậy, không riêng gì củ sạc. Rồi, để ở đây thì mình sẽ test cho bạn tham khảo luôn. Cái cục này là cái cục Blastrac 45W là mát, cũng có công nghệ gan này kia luôn. Cái củ này thì là thuộc dạng xịn đó mọi người, cái giá nó không có rẻ đâu. Đấy, và như các bạn có thể thấy 37W là mát lúc này. Nó có thể sử dụng được nha, nó có thể kéo được nha. Dù là ở cái phần công suất cao nhất của con TH28 này luôn. Mình thấy là khả năng tản nhiệt của cái cục Blastrac này nó sẽ không có quá thua thiệt so với cục cúc tách 65W này đâu. Chỉ có cái cục cúc tách C3 này thì nó sẽ hơi thọt hơn. Thì đương nhiên là tại vì cái mức giá nó rẻ rồi. Để ở đây thì mình sẽ test cho các bạn tham khảo luôn nhé. Khi mà để nằm ở chế độ L3 thì nó vẫn sẽ có thể kéo được gần như là đầy đủ nguồn. Các bạn thấy không? Cũng khoảng tầm 32-33W luôn này. Nhưng mà khi chúng ta tăng lên 100% công lực ấy, thì câu chuyện nó sẽ hơi khác. Mình thấy là cái cục cúc tách C3 thì nó sẽ hụt khoảng tầm vài W so với hai cục mà mình vừa test cho các bạn tham khảo. Ở đây thì mình chỉ recommend các bạn một số củ giá rẻ mà mình đang dùng thôi, chứ mình còn mấy củ nó cao cấp hơn như vậy khá là nhiều. Thì mọi người có thể tham khảo thử nhé, nếu mà chưa có củ sạc nào dành cho con TH28 này. Đây cũng sẽ được xem là một phần điểm trừ. Lý do thì bạn thấy rồi, tại vì nó mạnh, cái công suất yêu cầu của nó sẽ cao. Không có củ sạc sẵn thì chúng ta cần phải đầu tư, và đầu tư này thì nó sẽ phải tốn tiền hơn so với những con khoảng tầm 5, 10, 15, 20W đúng không? Xếp về cái vụ này vào điểm trừ thì mình thấy là cũng rất là hợp lý á. Bây giờ thì mình sẽ phân tích chi tiết hơn về những phần tính năng ở trên em TH28 này. Đập vào mắt các bạn luôn đó là TH28 nó sẽ không có khả năng nhớ lại, ghi nhớ cái option trước đó mà chúng ta đã lựa chọn. Ví dụ là các bạn chọn chế độ AI trước đó, mà khi mà các bạn tắt cái con này hoặc là rút nguồn ra thì nó sẽ không còn nhớ nữa. Và khi mà các bạn cắm nguồn lại thì nó sẽ hoạt động lại ở chế độ L3 nha. Một cái cũng hơi dở của nó đó là cái cách để chúng ta có thể tăng lên 100% công lực. Mình thấy là nó sẽ giữ khá là lâu, và nếu mà chúng ta sử dụng lâu ngày vài tháng ấy, thì có tỷ lệ là cái nút này sẽ bị lờn, nó sẽ bị tiệt. Mình nhớ là có một con nó vẫn sẽ có chia ra hai nút, mà một bên thì nó sẽ tăng từ 50 tăng lên 100, còn bên ấy thì từ 50 nó giảm về. Mỗi kiểu làm cũng khá là hay, và đời sau thì TH28 cũng thể tham khảo thử. AI thì sẽ có một cái phần phân tích riêng luôn, và mình đánh giá rất cao về phần chế độ AI ở trên con TH28 này. Có rất nhiều video mà mình đã test chế độ AI này rồi, nó cực kỳ hay luôn. Bây giờ thì chúng ta sẽ nhảy qua cái nút ở bên tay phải của mình. Khi mà các bạn nhấn đơn thì nó sẽ chuyển đổi cái phần màn hình này. Hồi nãy là nằm ở chế độ hiển thị công suất, bây giờ thì nó sẽ nhảy sang độ C. Hiện tại là đang 5 độ C, 6 độ C đúng không? Và khi mà mình đo bằng súng bắn nhiệt ấy, thì nó sẽ lanh quanh ở mức là khoảng tầm 19 độ C này, 20 độ C này. Thật ra thì cái này chúng ta nói nó sai thì cũng không đúng. Mình thấy là có nhiều con nó sẽ đo cái phần nhiệt độ ngay chân cái con sọ luôn, chứ không phải là ở bên cái phần bề mặt này. Mà cho dù nó có đo đúng đi chăng nữa thì mình nghĩ nó cũng không quan trọng lắm. Ví dụ thực tế đi, khi mà chúng ta sử dụng với điện thoại hay là tablet, chúng ta thấy cái phần hiệu năng nó không có bị bóp, và gờ tay vào con máy chúng ta nó không có bị nóng hay là không bị lạnh gì cả, thì đang lúc đó nó sẽ đủ, không có bị dư mà cũng không có bị thiếu. Còn nếu mà chúng ta gờ tay vào thấy lạnh tay, dùng xúc giác của chúng ta thấy lạnh tay, thì lúc đó là biết nó đang bị dư, và khi này thì chúng ta sẽ chọn ở trên con sò giảm phần công suất xuống. Còn khi mà chúng ta gờ vào cái thiết bị chúng ta đang sử dụng thấy nó bị nóng thì chúng ta sẽ tăng cái phần công suất lên L3 hay là 100% công lực gì đó. Vì vậy mình nghĩ là cái vụ này thì nó cũng không có gì quan trọng cho lắm. Các bạn sẽ không cần phải quá là quan tâm về phần tính năng này, chủ yếu là ăn tiền ở cái phần hiển thị công suất, nó giúp chúng ta biết được là đang có cấp đủ nguồn cho nó hay là không. Cái này mới là cái thứ giá trị cực kỳ cao trên TH28 này. Và tiếp theo khi mà chúng ta nhấn giữ ấy, thì một cái phần tính năng cũng rất là quan trọng ở trên mấy con tay sờ lạnh, đó chính là ốp phần đèn led. Tuy là TH28 Pro phiên bản V nào đi chăng nữa thì nó cũng sẽ không có cái phần chế độ led khác, nhưng theo mình cái phần tính năng ốp đèn led nó mới là ưu tiên hàng đầu, quan trọng hàng đầu. Và TH28 Pro phiên bản V3 mình đang cầm trên tay nó cũng sẽ có. Hiệu năng chính là cái thứ quan trọng nhất ở trên một con tản nhiệt sờ lạnh, đó là một cái điều chắc chắn rồi. Giống như là camera vậy đó, khả năng chụp ảnh chính là cái thứ quan trọng nhất của nó đúng không? Và các bạn có thể hoàn toàn yên tâm về sức mạnh ở trên con TH28 này. Mình khẳng định nó là B trên B tốt nhất của năm 2026 mà mình từng review luôn. Đã có những bài so sánh với những con tay sờ lạnh cao cấp, mình sẽ nói rõ ở phía sau. Bây giờ thì chúng ta cùng nhau làm hai bài test nhỏ trước khi mà đi tới những phần quan trọng hơn nhé. Bài test đầu tiên của mình đó chính là cái bài test chạy chai. Mình sẽ cho em nó chạy lên ở chế độ là 100% công lực, cái chế độ mạnh nhất của em nó. Test chai để cho các bạn thấy được là nó mạnh như thế nào. Nhiệt độ phòng và độ ẩm không khí của mình thì mình sẽ để bên góc này để cho các bạn có thể tham khảo real time. Và bây giờ thì mình sẽ để em nó lên trên cái đế này. Cái đế này thì làm cũng hay lắm, không phải là dành cho nó nhưng mà có thể sử dụng được rất là tốt. Mình sẽ để lên như vậy. Bấm giờ chính xác là khoảng tầm 3 phút thôi nha, là chúng ta sẽ dừng cái bài test này lại.
Đúng 3 phút các bạn thấy hiện tượng gì đang xảy ra trên bề mặt của con TH28 này hay là không? Một cái lớp băng cực kỳ mịn, và theo các bạn thì mỗi con TH lạnh mạnh như thế nào ở trong nhiệt độ phòng là 27 độ C thì mới có thể làm được cái điều này. Bao nhiêu con sẽ làm được? Hãy nhớ rằng cái mặt tiếp xúc của con TH28 này thật sự là rất lớn. Nó là một trong những con lớn nhất chứ không phải là mấy con bé bé, một cái vòng khoảng tầm có 4 cm đường kính. Mấy cái thằng bé bé đó thì tuổi con tép. Và đây, mình sẽ cho mọi người thấy về mặt nhiệt độ của em nó. Công suất thì vẫn đang lấy ổn định ở mức là khoảng tầm 34 tới 35W. Ở trên màn hình thì đang hiển thị khoảng tầm 37W. Nhiệt độ thì nó sẽ lanh quanh ở mức là khoảng tầm âm 11 độ C ở trên những phần bề mặt của em nó. Các bạn hãy nhìn này, những con số biết nói đúng không? Quá là khủng khiếp, một cái sức mạnh thật sự là rất kinh khủng. Chỉ với một cái bài test đơn này thôi thì mình nghĩ là các bạn cũng đã cảm nhận được rất là nhiều rồi. Có thể là không cần những cái bài test phía sau nữa, nhưng mà thôi chúng ta cứ làm cho đầy đủ đi. Ở đây thì mình đang có một cái thiết bị test rất là nổi tiếng ở trên kênh của mình, và nó mô phỏng gần như là 100% với những con điện thoại luôn. Phần này sẽ là đại diện trung tâm ngay chỗ phần pin của con điện thoại, còn phần này thì sẽ là cạnh cụm cam, cái này thì sẽ là cái cụm camera này. Bây giờ thì mình không cần dùng với miếng dán kim loại tản nhiệt, không cần lan nhiệt lên trên tay, và mình sẽ test trực tiếp ở trên cái thiết bị mô phỏng của mình luôn. Ở trung tâm thì hơn 57 độ C, cỡ phần L thì đã được đạt ngưỡng là 60 độ C rồi. Bây giờ thì lên nhé. Sau 3 phút, hãy nhìn xem TH28 Pro phiên bản V3 nó đã làm được cái gì. Ở phần trung tâm thì giảm từ 57-58 độ C down về còn khoảng tầm 11 độ C. Còn phần L hồi nãy là hơn 60 đúng không? Bây giờ thì nó còn khoảng tầm 38,7 độ C. Trong nhiệt độ phòng là khoảng tầm 27 độ C mọi người nhé. Mỗi phần sức mạnh phải nói là quá khủng khiếp đúng không? Nó đánh bại được không ít con, và đây thật sự là một trong những con có phần B trên B tốt nhất lịch sử. Mình nói là tốt nhất lịch sử chứ không phải là tốt nhất năm 2026 nữa. Và cũng lưu ý cho các bạn một điều luôn, đó là cái thiết bị này của mình nó sẽ luôn nóng lên, chứ nó không phải là đạt tới cái ngưỡng nhiệt độ đó rồi nó sẽ ngừng lại đâu nha. Nên là vì thế, đấy các bạn thấy không? Mới lấy ra là nó bắt đầu tăng lên rồi này. Nó không có phải là dừng lại đâu. Và thể hiện được như thế này thì mình nhớ chỉ khoảng tầm có 1-2 con mà thôi. TH28 đã có thể gánh được nhiệt độ của rất nhiều con, nhưng mà có một con ở trên kênh của mình thì em nó chưa gánh được. Đó là con Red Magic 11E này, sử dụng Snapdragon 8 Elite. Nó chưa gánh được ở một cái điều kiện, đương nhiên sẽ là chơi game rồi, nhưng mà mình mở lên chế độ Diablo ấy mọi người. Một cái chế độ thuộc dạng là ép sung của cái con điện thoại Red Magic nói chung. Mình đã có làm quá nhiều bài test rồi và cũng có kết hợp với con TH28 này. Cái vấn đề không phải là do cái phần nhiệt độ con TH28 này nó không có thể nào mà lo nổi. Cái vấn đề là cái việc sắp xếp linh kiện cũng như là về cái mặt thiết kế của con Red Magic 11E của mình ấy, nó không có phù hợp để con này nó có thể giải quyết được hết. Khi mà mình kết hợp với mấy cái miếng dán kim loại ấy, thì nó sẽ trông như vậy. Đây, mình sẽ để lên cho mọi người xem. Đặt được sát cụm camera và nó sẽ lên như vậy luôn. Nó có thể lo được hoàn toàn nhiệt độ của cái miếng dán kim loại luôn. Chỗ nào mà có cái miếng dán kim loại này đặt lên là con TH28 nó lo được hết. Mà cái vấn đề là còn một vài chỗ ở trên con Red Magic 11E này không giải quyết được. Ngay cái chỗ phần chữ này, Cooling System. Và ở cái phần mặt trước của con Red Magic 11E nó không có xuyên lên trên được. Chứ còn về mặt hiệu năng thì mình nói thật là rất khó để có thể chơi được con TH28 Pro này. Khó vô cùng khó luôn. Và bây giờ sẽ là những cái phần kết quả mà mình đã đem cái con TH28 Pro phiên bản V2, V3 này đem đi so sánh với một số con tản nhiệt sờ lạnh máu mặt khác. Những con tản nhiệt sờ lạnh thuộc dạng là flagship, giá gấp đôi, gấp 3 lần con này không á. Nhưng mà tỷ lệ chiến thắng của TH28 Pro thật sự là rất cao. Đã tới 05 rồi và chúng ta hãy cùng nhau check lại một lần nữa. Nhưng mà thật ra thì mình nghĩ con B9X nó vẫn thua à. Vẫn còn nằm ở mức là khoảng tầm 8 này, 8,3 này. Còn với con TH28 đã kéo về còn tầm kéo về còn tầm 5.1. Mình đo vuông góc như vậy để cho các bạn tin tưởng hơn nhé. 4.5 luôn nè. Còn với con B9X này, mình để lên đây cho các bạn nhìn cho rõ luôn nè. Có chỗ được 7 độ C này, có chỗ 7,6, có chỗ 6,3. Đấy, nhìn chung là con TH28 thì dù ở chế độ L3 chưa phải là cái chế độ mạnh nhất của nó thì nó vẫn chiến thắng so với con B9X mà thôi. 4,9. Trung tâm là chết cho vui, cũng là 1,4. Lệch hơi nhiều vậy. Bây giờ thì sẽ nghiêm túc này. 10,6. 12,2. Vậy là TH28 vẫn mạnh hơn hả ta? Có vẻ là như vậy rồi mọi người nhé. Mình đã đo mấy lần rồi và chắc có lẽ sẽ không có sự sai sót gì đâu. TH28 Max Power vẫn mạnh hơn con Red Magic Cooler 8 Pro này. Chết trung tâm vẫn là chết cho vui. Đã lên được khoảng tầm gần âm 8 ở trên. Âm 8 luôn rồi nè. Có cho âm 8 nè. Âm 8 hay mấy rồi âm 9 luôn kìa.
Ở trên lát sắt Max Cooler 6 Ultra TH28 thì khoảng tầm âm 1, âm 2, âm 0. Hình như là có giảm so với mức ban nãy rồi, có chỗ vẫn còn khoảng tầm âm 2. Sự chênh lệch ở phần trung tâm thì cũng đang tương đối là nhiều. Đo vuông góc ở phần L shot đầu tiên kéo xuống khoảng tầm 3,2, 10,2 mọi người nhé, chênh lệch khoảng tầm 7-8 độ hơi xa 2,8 này cũng khoảng tầm 10,2 luôn. Nhìn chung thì sự chênh lệch sẽ là hơi nhiều ở trong cái trường hợp này, không giống với Black Shark. Hiệu năng thì có thể là rất mạnh, màn hình thì cũng làm rất đẹp, đèn LED thì cũng cực kỳ đẹp, nhưng mà về mặt tính năng AI của Black Shark thì mình đánh giá nó chỉ khoảng tầm được 3 điểm trên 10 điểm mà thôi. Nhưng mà với TH28 Pro thì cái câu chuyện nó sẽ khác. Hiệu năng trần rất tốt, nhưng mà về phần tính năng AI cũng cực kỳ khôn. Để có thể dễ dàng hình dung thì chúng ta cũng cần phải test chai một cái để biết về cái nhiệt độ bề mặt cũng là cái nhiệt độ ở bên trong phần thực toán của em nó. Bây giờ thì mình sẽ chuyển sang chế độ AI này. Bây giờ thì mình sẽ để em nó lên cái đế và chúng ta đợi khoảng tầm 1 phút thôi là chúng ta cũng thấy được cái phần thực toán của TH28 sẽ nằm ở cái mốc nào. Sau khoảng tầm 1 phút thì để mình đo về phần nhiệt độ cho các bạn xem này. Nhiệt độ bề mặt nha, nó đang giữ ở một cái mốc là khoảng tầm 18 độ C, lanh quanh là trên 18 độ C, ở trong nhiệt độ phòng là khoảng tầm 27 độ. Với cái phần hiển thị ấy, cái màn hình của nó thì nó sẽ lanh quanh ở mức là khoảng tầm này. Khi mà các bạn chọn chế độ AI con này thì nó sẽ cố gắng làm sao giữ cái phần nhiệt độ nó sẽ nằm ở cái mốc màn hình là khoảng tầm 5 độ C như vậy. Và cái phần nhiệt độ bề mặt thì như mình vừa đo cho các bạn xem thì nó sẽ khoảng tầm này. Việc động xương động nước ở trên cái chế độ này thì nó gần như sẽ là bằng không. Sẽ có những trường hợp mà các bạn ở cái điều kiện nhiệt độ phòng nó thấp quá thì cũng có thể là nó sẽ bị động xương động nước. Nhưng mà bản thân mình khẳng định với các bạn, đây sẽ là một trong 5 cái con tản nhiệt sò lạnh ở trên thị trường mà mình đã từng review. Có cái phần chế độ AI thuộc dạng là tốt nhất. Cái con tốt nhất mà mình từng dùng đó chính là cái con LightDG B8X. Cái tính năng intelligent của con LightDG nó làm tốt quá. Chứ còn con Black Shark thua này. Con Red Magic thì nó hơi nhỉnh hơn một xíu, nhưng mà gần như là cũng ngang kèo. Và thật sự thì đây là một cái tính năng nó quá là ăn tiền ở trên TH28 Pro. Để các bạn có thể dễ dàng hình dung hơn thì mình đã test sạc pin ở trên con iPhone 17 Pro của mình. Khoảng thời gian test là hơn 1 tiếng đồng hồ và dùng xuyên suốt với con TH28 Pro này luôn. Từ đầu cho chí cuối luôn nha, cho tới cuối cái bài test luôn là lúc nó đầy pin rồi ấy. Thì cái phần bề mặt của con iPhone 17 Pro Max của mình nó cũng không có bị động xương động nước miếng nào cả. Cái khúc đầu thì mình không nói, tại vì cái khúc đầu khi mà chúng ta sạc pin ấy thì cái phần công suất nhận vào nó cao, cái phần pin nó sẽ nóng lên nhiều. Cái khúc sau thì mình mới nói, tới lúc đầy 100% nó về 0W gì đó. Và trong cái trường hợp đó thì cái con điện thoại chúng ta nó không còn sinh nhiệt nữa, mà cái con TH28 này nó vẫn giữ được một cái phần nhiệt độ rất là lý tưởng. Một cái tính năng thật sự là quá tốt ở trên TH28 Pro. Tính năng này không khen là không được, 10 điểm không có nhưng. Và đây cũng đã là tất cả những gì mà mình muốn chia sẻ ở trong video đánh giá chi tiết về con TH28 Pro phiên bản V2, V3 này của mình. Từ giờ cho tới cuối năm là còn khoảng tầm 3 cho tới 4 tháng nữa. Mình không nghĩ sẽ có một con tản nhiệt sò lạnh nào đó có phần B trên B cao hơn so với con TH28 Pro này. Không phải con TH28 Pro này nó không có điểm yếu, nó vẫn còn những điểm yếu tồn động. Chẳng hạn là về phần trọng lượng thì nếu mà có thể giảm được xuống thì sẽ có rất nhiều bạn thích. Chẳng hạn là về phần thiết kế cặp ngàm làm một cái kiểu thông minh hơn. Chẳng hạn là bề mặt tiếp xúc thay vì là bằng kim loại thì phủ thêm một cái lớp nữa giống như là con TH28 Pro Max thì cũng sẽ có rất nhiều người thích. Mà tính ra hãng họ cũng tính hết rồi. Họ làm ra phiên bản TH28 Pro Max ấy, fit một số những cái phần điểm yếu ở trên con TH28 Pro này, nhưng mà giá nó sẽ cao hơn và phần B trên B nó sẽ không có bằng. Đó là một số phần mà mình thấy còn là điểm yếu ở trên con TH28 Pro này. Nhưng mà về mặt điểm mạnh thì sao? Giá cực rẻ hơn 2 cho tới 3 lần với những con tản nhiệt sò lạnh cao cấp. Nhưng mà về mặt nhiệt độ thì nó có thể ăn được rất nhiều con. Mà mấy sản phẩm này là gì? Tản nhiệt sò lạnh. Thứ mà quan trọng nhất của nó chính là tản nhiệt. Mà tản nhiệt đã ăn thì còn nói gì nữa. Không chỉ nó có cái phần hiệu năng tốt mà cái phần tính năng của nó cũng tốt, khi mà chế độ AI của nó có thể lo được cho các bạn gần như là rất nhiều trường hợp khác nhau và nó cực kỳ là thông minh, tăng giảm cực kỳ là hợp lý và không gây động xương động nước giống như những con tản nhiệt sò lạnh mà ngu. Video của mình thì chắc có lẽ cũng xin kết thúc tại đây, và nếu các bạn thấy cũng đừng ngần ngại để lại cho T Review một like, một share, một subscribe để ủng hộ cho T Review nhé. Cảm ơn các bạn một lần nữa. Còn giờ thì bye.